Hùng Đô Kiếu Ngạo. Vợ thì ta cưới công khai, bồ ta lén lút ăn nằm với nàng mà thôi. Vợ thì ở nhà to, nhà thuê ta để cho bồ. Vì thế ai ơi cần phân biệt rõ ràng. Bồ thích gì ta đi chơi khuya, vợ luôn bắt ta về sớm. Hai, vợ đưa ta về nhà bà ngoại, bồ muốn đưa ta tới cửa hàng. Ba, bồ muốn ta mặc quần áo đẹp, vợ muốn ta mặc quần áo mềm. Bốn, bồ thích ta mua quà, vợ thích ta mua đồ dùng trong nhà. Năm, khi ta đưa thứ gì ra, vợ hỏi giá tiền, còn bồ hỏi bao giờ đưa món tiếp theo. Sáu, đi du lịch xa, vợ mong ngày về, còn bồ sợ hãi ngày đó. Bảy, vợ nhăn nhó khi thấy bạn của chồng, bồ nhăn nhó khi ta giấu bạn. Tám, vợ dọa ly dị, bồ dọa cưới. Chín, vợ chê ta ít tắm, bồ chê ta phải tắm một mình. Vợ cùng ta lúc gian lao, vượt qua sóng gió, ưu phiền chẳng hề lìa xa. Bồ thì ở cạnh ta, một khi tôi đã đầy tiền, bồ bãi bay ta liền nếu tiền rời tay. Mười, bồ thích đi xem phim, vợ thích đi chợ. Mười một, vợ lục ví ta, còn bồ lục ví mình đưa cho ta thấy. 12. Khi ta bảo ta là một đàn ông vĩ đại, vợ không tin, còn bồ sẽ bờ tin. 13. Ngày lễ tình yêu, ta đi với vợ, còn bồ đi với ai chỉ có quỷ sứ biết. 14. Vợ khen ta khỏe mạnh, còn bồ khen ta đẹp trai. 15. Bồ đưa ta đi uống rượu, còn vợ đưa đi uống thuốc. 16. Vợ hay nói về quá khứ, bồ hay nói về tương lai. 17. Khi cùng nhau chạy dưới mưa, bồ bảo như thế là lãng mạn, vợ bảo như vậy là điên. 18. Vợ thích dậy sớm, bồ thích dậy muộn. 19. Bồ thích lấy áo ta mặc, vợ thích lấy áo ta đi giặt. Nhìn vợ hiền chắc, chiều qua từng năm tháng, còn bồ thì say sang, còn thơm quý phi. Bao sầu lo của ta có vợ lo cùng, nhưng tới khi sang giàu thì bồ kề bên. 20. Đợi nhìn đường phố ban đêm nhăn nhó bảo là đông, bồ nhìn và reo lên bảo là vui. 21. Khi ta bị bệnh, vợ mang cơm, còn bồ mang hoa. 22. Khi ta say, vợ nhăn nhó, còn bồ cùng say. 23. Vợ hay kể đêm qua có trộm định vô nhà, bồ hay kể đêm đêm có chàng trai đi qua. 24. Ta gọi vợ là bà xã, ta gọi bồ là em yêu. 25. Ta khen vợ trẻ, còn bồ thì khen đẹp. 26. Đang đi với bồ nhìn thấy vợ ta quay đi, đang đi với vợ nhìn thấy bồ ta cười bí hiểm. 27. Đi công tác xa, ta điện thoại bảo vợ nhớ khóa cửa nhà, còn điện thoại bảo bồ nhớ đi ngủ sớm. Suốt cả đời này vợ vẫn lo toan, bầy con sớm tối thương chồng đi làm về khuya. Bồ thì chỉ bận tâm tiền đâu mua sắm ăn xài, và tới khi hết tiền vội vàng rời đi. 28. Với bồ ta không tiếc tiền, với vợ ta không tiếc thân thể. 29. Bồ thích chó con hoặc mèo con, vợ thích gà vịt đã làm sẵn. 30. Xem phim, vợ khóc khi thấy những cảnh đói khổ, còn bồ khóc khi thấy các cảnh chia tay. 31. Bồ hay nói về tình yêu, vợ hay nói về cuộc sống. 32. Bồ nhí nhảnh, vợ đường bộ. 33. Vợ nói yêu ta vì ta đứng đắn, bồ nói yêu ta rồi ta hấp dẫn. 34.
ta và vợ kỷ niệm ngày cưới, ta và bồ kỷ niệm ngày làm quen. Vợ thì ta cưới công khai, bồ ta lén lút ăn nằm với nàng mà thôi. Vợ thì ở nhà to, nhà thuê ta để cho bồ, vì thế ai ơi cần phân biệt rõ ràng.